Tìm số tự nhiên x biết 3 x trừ 4 tất cả mũ 3 bằng 7 cộng 1 mũ 2008. Thì các bạn nhớ giúp lợi nè, 1 mũ mấy cũng bằng 1. Vậy thằng này bằng 1. Vậy ta có 3 x trừ 4 tất cả mũ 3 bằng 7 cộng 1. 7 cộng 1 bằng bao nhiêu à? Bằng 8. Bằng 8. Và bạn phải phân tích thằng này ra một cái số gì đó mũ 3. Bạn nào chưa biết cách bấm máy tính một số ra, gọi là phân tích một số ra thừa số nguyên tố, thì các bạn comment giúp lợi nha. Vậy thằng này sẽ bấm máy tính ra là 2 mũ 3 cùng cơ số chưa ạ? Và nhớ khi cùng mũ chưa ạ? Rồi, và nhớ giúp lợi mũ lẻ một giá trị, đây là mũ lẻ nha, một giá trị, còn mũ chẵn hai giá trị, thì mũ lẻ một giá trị. 3x trừ 4 bằng 2, trừ chuyển qua thành cộng. Vậy 3x bằng 2 cộng 4, vậy là 3x bằng 6, nhân chuyển qua thành chia, vậy x bằng 6 chia 3, vậy x bằng 2. Và các bạn kết luận.